Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập trước, vòng đấu loại trực tiếp đã diễn ra tại quảng trường của Học viện Sử Lai Khắc. Trong lúc tuyển thủ hai đội tiến vào sân thi đấu thì ở trên đài quan sát, một cuộc đổ ước cũng được diễn ra. Lấy phần thưởng là một khối hồn cốt làm mục tiêu, Chu Y và lão sư Mộc Cận chăm chú cùng nhau quan sát nhất cử nhất động của hai đám nhóc phía dưới. Không hổ là con át chủ bài của mỗi người, đám tân sinh của hai đội vừa mới đầu giao chiến đã thể hiện ra sức mạnh vô cùng kinh khủng. Ninh Thiên là trụ cột của đội đối phương, đồng thời là hậu nhân của Ninh Vinh Vinh, hắn sở hữu đệ nhất võ hồn hệ phụ trợ Thất Bảo Lưu Ly Tháp. Từ đầu trận đấu, Hoắc Vũ Hạo đã mở ra tinh thần tham chắc cộng hưởng, thế nhưng hắn giật mình phát hiện bản thân không thể dò xét ra sự vận chuyển hồn lực của Ninh Thiên, cũng không sao dò xét được đối phương thi triển hồn kỹ như thế nào. Cùng lúc đó, vũ hồn tam sinh chấn hồn đỉnh của Tiêu Thiên cũng phát động, một luồng sáng màu đen lóe lên, đích thị là một chiêu đỉnh chi chấn. Từ khi bắt đầu kỳ sát hạch đến giờ, có thể nói Nam Môn Duẫn Nhi là đối thủ có tốc độ nhanh nhất mà bọn họ từng gặp. Nhất là dưới hào quang từ bảo tháp của Ninh Thiên, tốc độ của nàng đã vượt xa mức độ mà một đạo hồn sư có thể đạt được. Có thể nói, đỉnh chi chấn của Tiêu Tiêu phối hợp với tinh thần tham chắc cộng hưởng của Hoắc Vũ Hạo thật là một chiêu thức khống chế đầy sát khí. Với tốc độ của Nam Môn Duẫn Nhi, thế mà cũng phải chịu thiệt thòi. Trận đấu lúc này rơi vào thế giằng co, Tiêu Tiêu tuy có thể ngăn chặn công kích của Nam Môn Duẫn Nhi nhưng cũng không dám liều lĩnh tấn công. Đối phương sau khi được Thất Bảo Lưu Ly phụ trợ tốc độ tăng lên quá nhanh, chỉ cần hơi sơ suất lập tức chịu thiệt thòi. Nhưng nhóm Hoắc Vũ Hạo không đứng yên chấp nhận thất bại, trên tay Tiêu Tiêu lại xuất hiện một đống tiêu màu ngọc bích. Cô bé đã sử dụng đến vũ hồn thứ hai của mình, Cửu Phượng Lai Nghi Tiêu, khiến cho toàn trường kinh hãi hết lên. Không ngờ cô bé lại là song sinh võ hồn. Chưa hết thất kinh thì trong lúc mấu chốt, Vương Đông và Hoắc Vũ Hạo đã lần đầu tiên thi triển ra kỹ năng vũ hồn dung hợp kỹ, lập tức đánh bại Ninh Thiên trong vòng một chiêu. Cũng tại đây, nhóm của Hoắc Vũ Hạo giành được chiến thắng trong vòng loại trực tiếp đầu tiên, mà ở trên đài quan sát, Mộc Cận cũng đã hoàn toàn ngây người, nàng không tin vào những chuyện vừa xảy ra. Hai đạo hồn sư và một hồn tôn, lại là hồn tôn có khí vũ hồn nổi tiếng đệ nhất thiên hạ, thế mà lại bại dưới tay hai đại hồn sư và một tên hồn sư có thất niên hồn hoàn. Chỉ trong một ngày đã có một mạch loại bỏ 3/4 số đội, hiện giờ tập trung ở khu vực sát hạch chỉ còn 16 đội dẫn đầu, cũng chính là 48 học viên ban tân sinh xuất sắc nhất. Hôm nay là ngày tiếp theo diễn ra vòng đấu loại, vừa mới chuẩn bị bắt đầu trận đấu đã có rất nhiều người đến xem. Phía đài quan sát, hôm nay Huyền lão đích thân đến xem, lúc này ai thấy ông cũng đều cung kính cúi đầu chào. Rút thăm xong, 16 đội còn lại bắt đầu chuẩn bị vào trận đấu. Khu vực thi đấu lại một lần nữa được điều chỉnh lại, 8 dàn đấu thật lớn đã sẵn sàng, các trận đấu đã có thể bắt đầu. Đối thủ của Hoắc Vũ Hạo lần này có chút kỳ quái, đây là đội của Tào Vĩnh Nguyệt của ban tân sinh 2. Hai bên còn chưa phát động công kích mà vẻ mặt ba người Hoắc Vũ Hạo lại có chút rúm lại. Nguyên nhân khá đơn giản, bởi vì bọn họ lại thấy được hồn sư ba hồn hoàn. Tiêu Tiêu không chịu nổi nữa liền kêu lên, là vận khí của chúng ta quá xấu hay do học viện cố tình chơi chúng ta đây? Từ trên người Tào Vĩnh Nguyệt rõ ràng xuất hiện ba cái hồn hoàn, hai tay đấm vào ngực, phát ra từng tiếng ầm ầm. Sau đó liền sải bước xông tới ba người Hoắc Vũ Hạo. La Thiên Long và La Thiên Bá lại không vội phóng xuất vũ hồn mà phóng người lên, núp phía sau lưng Tào Vĩnh Nguyệt, dựa vào thân hình khổng lồ của hắn mà ẩn mình. Đây là phương thức chiến đấu quen thuộc của bọn hắn, trước đây đã mang đến ưu thế cho bọn hắn không chỉ một lần. Tiếc rằng lần này bọn hắn gặp phải Hoắc Vũ Hạo. Giấu cái gì? Có thể giấu được tinh thần tham chắc sao? Nên theo ánh sáng màu vàng kim từ đáy mắt của Hoắc Vũ Hạo, một bộ hình ảnh lập thể xuất hiện trong đầu Vương Đông và Tiêu Tiêu. Lúc này, Tiêu Tiêu cũng không sử dụng tam sinh trấn hồn đỉnh mà phóng thích Cửu Phượng Lai Nghi Tiêu. Dù sao việc nàng có song sinh vũ hồn đã bại lộ, tất nhiên là phải dùng cái nào có lợi hơn rồi. Một khúc tiêu có tác dụng làm giảm tốc độ tăng lên, nhất thời khiến Tào Vĩnh Nguyệt và cả hai người đang ẩn giấu sau lưng hắn chép lại. Phương Đông cũng không vội vào ra trước mà phóng ra vũ hồn quang minh nữ thần điệp, hai cánh đẹp mắt kia lại dang rộng ra bao phủ hai người Vũ Hạo và Tiêu Tiêu. Lúc này trong sân đấu chỉ còn nhìn thấy hắn và Tào Huyền Nguyệt. Bằng tinh thần tham chắc, Hoắc Vũ Hạo rõ ràng trông thấy Tào Vĩnh Nguyệt đang lấy đà để chuẩn bị nhảy lên. Có điều, cơ thể hắn khổng lồ như vậy mà cũng nhảy lên được sao? Trong lúc ba người Hoắc Vũ Hạo tự hỏi trong lòng thì tích tắc sau, bọn họ lập tức nhận ra sai lầm của mình. Thân thể Tào Vĩnh Nguyệt đã phóng lên cao đến hơn 10 mét, hắn bay lên như một viên đạn pháo, sau đó cả người hắn cuộn tròn lại, tạo thành một viên thịt thật lớn đập về phía ba người Hoắc Vũ Hạo. Cùng lúc đó, hai huynh đệ La Thiên Long, La Thiên Bá cũng bắt đầu phát động tấn công. Đến đây thì cũng hết tập 11 đấu la đại lục 2. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.